chào tất cả các con. Hôm nay cô mang đến cho chúng mình một điều kỳ diệu đấy. Chúng mình cùng cô lắng nghe xem âm thanh gì nhé. Đó chính là tiếng còi tàu đấy các con ạ. Hôm nay cô Huyền sẽ cùng các con đến với bài thơ Tiếng còi tàu của nhà thơ Hồng Vi. Bây giờ các con hãy lắng nghe cô Huyền đọc bài thơ Tiếng còi tàu nhé. Xình xịch, nghe tiếng còi tàu, hãy nhắc nhở nhau, đừng ra cổng chắn, chớ có liều lĩnh, vượt qua đường tàu, khi tàu xịch đến, biết tránh vào đâu. Cô Huyền vừa đọc bài thơ Tiếng còi tàu của tác giả Hồng Vi rồi đấy. Thơ sẽ hay hơn khi cô đọc thơ kết hợp với tranh minh họa đấy. Cô mời các con cùng lắng nghe cô thể hiện bài thơ nhé. Bài thơ Tiếng còi tàu. Xình xịch, nghe tiếng còi tàu, hãy nhắc nhở nhau, đừng ra cổng chắn, chớ có liều lĩnh, vượt qua đường tàu, khi tàu xịch đến, biết tránh vào đâu. Các con ạ, bài thơ nhắc nhở chúng mình khi nghe tiếng còi tàu thì chúng mình không được lại gần khu vực đường ray và cổng chắn, sẽ rất là nguy hiểm đấy. Các con ơi, bài thơ cô vừa thể hiện có tên là gì? Của tác giả nào? Bài thơ cô vừa thể hiện có tên là Tiếng còi tàu của tác giả Hồng Vi đấy. Chúng mình hãy lắng nghe câu hỏi tiếp theo nhé. Khi tàu chạy kêu như thế nào? Khi tàu chạy đã kêu xình đấy. Bây giờ cô có một câu hỏi khó hơn, chúng mình cùng lắng nghe nhé. Khi nghe thấy tiếng còi tàu, các bạn hãy nhắc nhở nhau như thế nào? Khi nghe thấy tiếng còi tàu, các bạn đã nhắc nhở nhau đừng ra cổng chắn, chớ có liều lĩnh, vượt qua đường tàu, khi tàu xịch đến, biết tránh vào đâu. Các con ạ, tàu hỏa là phương tiện giao thông đường sắt để chở người và hàng hóa đấy. Tàu hỏa chạy trên đường ray, khi nghe tín hiệu của tiếng còi tàu thì chúng mình phải tránh xa khỏi khu vực đường ray và cổng chắn, không lại gần, rất là nguy hiểm đấy. Bài thơ rất là hay đúng không nào? Bây giờ cô mời chúng mình cùng thể hiện đọc bài thơ cùng với cô nhé. Bài thơ Tiếng còi tàu. Xình xịch, nghe tiếng còi tàu, hãy nhắc nhở nhau, đừng ra cổng chắn, chớ có liều lĩnh, vượt qua đường tàu, khi tàu xịch đến, biết tránh vào đâu. Các con ở nhà hãy đọc cho ông bà, bố mẹ của chúng mình cùng nghe nhé. Giờ học của cô và chúng mình đến đây là kết thúc rồi. Cô Huyền xin chào và hẹn gặp lại các con.